trigonometry kan nga formula ho kha in thiam vector kan nga in thiam lo po khanin jing non le mai ula hi hei a solution kha karam da vector thawa a solution hi chu in kha vector don thawa chu wang chuanin a soi fi alai te le ati da ve kha ka soi don mathematics problem cho don hang hian in maths hi chuanin thil poi mo deuh tak ni omani step ni nga ya pakhat na chuan a zo na kha ni nge zo ti kha kan hriat hian phot angai ma chuan chu me zo nu chuan he a zo taka kham chawani a zo na kha ni nge zo ti kha kan hriat hian chuan eng formula nge apply ngai lo lang kan hriat deuh ro do na chuan chu me zo nu a chuan he a zo taka kha kan kan do ni chu wang chuan a formula ho kha he phek step tha hen hela hen ka da a eng ver khe kan man don ni kha kan entry don ni exercise 3.1 tang khan tanila find the radian measures corresponding to the following degree measures atani enge zo ta hian degree pia radian chantir to hen tara degree kha radian chantir don khan eng tin nge ti ngai kha into pi by 180 multiply ngai no hengol pi by 180 kan multiply vek mai number 1 na 25 ni chan pi by 180 multiply top kha ni me har salim lawa no number 2 chan minus 47 degree 30 minute tan minute thinking nge kan te minute om je chu 30 divided by 16 ta chan 47.5 kan chang photanga no okay 47.5 ti changa pi by 180 multiply le ni chana ba ko po pi by 180 multiply pop khan find the degree measures corresponding to the following radian measures thunga radian kha degree at ti chan don chan thing ani a le ting che kham ni ma 180 by pi multiply na chuan king khan kan multiply le pop panga a chuak chuak kan ni ta hianin a minute seconds ti ka kan etian an hian ta ola e 315 by 8 ang chuak tan ta 8 khan 315 kha divide ta 3 are 24 7 na chuk thla a 5 ran chuk thla le 8 9 are 72 3 ba nga ni ta so 3 kha 16 multiply a 118 ta ni 39 ti kha chu helai mi 39 kha chu helai no to ma a han divide le 22 han chuk ta ni ta 22 minute so an helai hian a reminder ka om le a 4 reminder ka 16 multiply le a zani somni chwa ka 18 divide ta 30 ti kham 30 seconds ran chwa ka ni so no le ngai mo an thiel no chon hon soi ula ho chap ve la po ka lo hrit non leng chau ba po kha ati dan pa ngai kha ati thla top me ka kha kal dan chu ni a wheel makes 360 revolutions in 1 minute. How many radians does it turn in 1 second? Yani 360 revolution ka minute khatan ta second khatan radian exact nge ta revolution exact nge second khata en pota 360 ka minute khatan ni chuan second khat sa chu 360 divided by 60 pahu chuan 6 revolution ya revolution wa khat kwal kha 180 degree ta anne lo pon 360 degree ta lo pon 2 pi ang zel ta ni so wang chuan 6 ani son 6 into 2 pi 12 pi radians voi kha vir choka voi khat vir choka 2 pi zel ania so wang chuan kan multiply a 12 pi radian find the degree measure of angle subtended at the center by a circle of radius 100 cm by an arc of length 22 cm. Theta. So so theta equal to L by R kait manga. Ma theta kan zam tu ne L le R ke charwa. Chuan chok chok le mai ni degree zatin. In a circle of diameter
40 centimeter. The length of a chord is 20 centimeter. Find the length of the minor arc of the chord. Like chord ka 20 nya, 20 về bên đó ta, radius về bên khác này. So bằng chân hiện angle hi 60 ta. 60 equal to L kan zon tur divided by R20. 60 ka pi by 3 ni ka. Pi by 3 into 20 ha mai. Theta equal to L by R tan kan ron choka. Theta equal to L by hilai R on tur ka tan ron choka. Multiply choka. Choka ni. If in two circles, area of arcs of the same length subtend angles 60 and 75 at the center. Find the ratio of the radius at tani. Arc length ka L kay ang vevea R1 ne R2 o mga theta 1 ne theta 2 o mga. So an kakakan divide may doon yun. Tayo na divide ta. Kaya tiyam lang ito. Bakit nga kaya lawa? Yung doon chan minhan zot le wala hem tiyang lang doon. Lek point ka chok tiyam na rin. Met si so dan pakhat si ngay lawa. In textbook kami in chok ang si how te po hilaw en chiang le wala. Nang mani ka. He tiyang lo de hian chok thin ho. Chan in do le. Ngon zot ang ay ka chok dan hindi ken it. Find the angle in radian through which a pendulum swings if its length is 75 centimeter and the tip describes an arc of 10 length. 10 centimeter, 15, 21 theta. So, theta equal to L by R kan mga R ka 75 centimeter niya nga. Ito ka 10 tanggang ni 10 te, 15 te, 21 te. Kana radian sa kan te na slope sa penan. R sabak daw ni. Find the values of the 5 trigonometric functions in if dito ni. If cos x equal to minus half x lies in third quadrant tan. So tan chet tu chu formula ko han thawa. Third quadrant ta chuan tan le kot che a positive don ni. First quadrant ta chuan in positive a second ta chuan sin le cosec che. Fourth quadrant ta chuan cos le sec che a positive don ni. Hi emlem hi fiat le ngai ni. Chuan cos ka kan nei chuan sec ka kan nei sa ta ta sec chuan milking kan mai ta 2 by 1 mai ta minus 2. Chuan cos hi sin kan ti chang tu chuan formula kan nei ni. Cos le sin nom na formula hi 6 number 1 hi. En mang hianin cos hi sin na ti chang the sin hi cos a ti chang the boka. Chuan ka kan mga 3 by 4 so kan positive tu nge positive lo tu sin square ka 3 by 4 ta chan sin ka root 3 by 2 nya sin ka positive am negative an third quadrant ani wangin a negative zo kan mga cosec chu 1 by sin kan mai ta sin ring kan ya 2 by root 3 chan cosec mu kha third quadrant ni wangin a negative tho tan chu sin by cos ania root 3 cos chu 1 by tan 1 by root 3 kaka helaya kan formula ni ho ki kan mangani 4 le 5 le 6 kaka kan mong thina achan chu do le king ho formula hi kan ka na chan chu i 6 number 2 le 3 formula hi apply har ka ti to pani ingat tingin po ka lawa may na som bang yan anuom hi ka tilawa ani yang teka tiya 6 ahead number 1 si mang do ni ka problem cho piang a hianin 2 le 3 hi om ven a man thei tho ni po hian 1 kher hi ka mang thei na ke cha a chan chu em pon ta se a chan ni ka kha chu thil hi ka ti ol sama formula hi heng hoi ka thiama 4, 5, 6 number 1 ni ka thiama chuan tan ti te cot te sec te cosec te cot te nom chuan ma tian sin le cos ka ti chang zel ani cosec ka mu ping 1 by sin ka ti changa sec ka mu ping 1 by cos tan ka mu ping ten cos tian ma chuan engkim ka sin le cos ka nia
chuan a lo cancel le thei tho thin ani hemi formula mang lo hen if sin x equal to 3 by 5 x lies in second quadrant ta sin ha 3 by 5 ani chuan cosec kha khet mai ta 5 by 3 positive ve do na chan chu second quadrant na chuan sin le cosec a positive abak lo khan negative dot ni sin square plus cos square equal to 1 bang khan cos ka zong na cos atangin sec cos kha 1 by sec ni khaเราก็ sec kha 1 by cos này là thế thôi chuan sin le cos ka thei chuan tan le ko ta zon thea chu chia chu tiền ni number 3 po ngai khâu ne ka soi nom lo me nga third quadrant ta ne tan le ko ta positive a bak zong negative 4 po ngai khâu ka ting type problem vek kha ni sin 765 degree hi engzan nge ni ti kha zong don ni chuan sin 765 degree chu sin 2 into 360 plus 45 an ta ni 360 ni chuan ka tang hin tang ta he ti na equal chok pa plus 45 ani 45 degree chu hela hen a positive dot ni in kim a positive a sin so bang chuan 1 by root 2 ti ni cosec minus 1410 ta ni ingzang nge ni cosec minus 1410 hi hi tiswala 1410 hi 4 into 360 divided by 4 into 360 minus 30 degree then wow kan check chiang long na sang kan giật ní nhé giật nhiều thêm nhỉ giờ thum sum thum bangตัวนี้giờ thum sum thum the point is on 14410 เนี่ยgiờ thum sum thum into ปฏิฆา14410เนี่ยส่วน cosec minus อันตรา minus 4 into 360 plus 30 ตัวนี้เนี่ย cosec minus อันตรา minus อันส่วนให้เราฟังจงกันนะยังvui đi theo equal ปะปัง 1 2 3 4 ส่วน plus อันตรา plus ให้เราฟังจงกันง่ายกันเกี่ยวไหม minus ก็ส่วนตาเสียให้เราฟังจงกันง่ายนะ plus อันนี้หวังให้เราฟังจงกันง่ายหลายส่วนเองกี่มัน positive จู่สมทุนคาราบางส่วน cosec 30เนี่ยจู่จวนtan 19 pi by 3 tan จู่3 here 18 ที่ divide ไปละว้าว6 pi plus pi by 3ส่วนนี้6 plus 1 by 3อ่ะ pi ก็จู่ลบเป็นแบบเสียงตาส่วนtan pi by 3เนี่ย tan pi by 3 to root 3 6 pi ค่าเทียบอีกสักเล็กค่าง่าย6 pi จึงจังไงเนี่ย1 pi 2 pi 3 pi 4 pi 5 pi 6 pi plus ini akan langsung itu yang positif nah sin minus 11 pi by 3 ini yang jauhnya data ni 4 pi minus 1 tu ni tanah di soal z ni division tian lo ni 4 pi minus pi minus 4 pi minus pi by 3 tu ni acan chu tan minus oma minus ani du del lo mau la in point on ta 3 into 4 ka 12 ta 12 minus 1 do ta ni
3 into minus 4 pi plus pi by 3 z1 này sine of minus 4 pi plus pi by 3 and so nó nên ngay xiêm thật ngay sine of minus 4 pi plus pi by 3 ตัวนี้minus 4 pi chuyển ra nghe hết làm phẳng dòng nghe cả hết làm phẳng dòng sao là cái lỗ dòng đó 1 pi minus 1 pi minus 2 pi minus 3 pi minus 4 pi plus ta plus này chân hết cái dòng tại hết lòng tuần này cái chuyện kiếm positive nè plus pi by 3 nhé chỉ chút sai pi by 3 cot of minus 15 pi by 4 the two cot of 4 pi minus 4 pi plus pi by 4 so the two cot of pi by 4 nhé the two 1 prove that mà còn kia hình thành proof phẳng hay value gần này sao phải ta trong trong ngắn đoạn lúc tốc rồi này hai sao đâu hay po value gần này sao dễ là cosec 7 pi by 6 gần này là mấy cái hay pi plus pi by 6 này nga so pi này cho kia ta pi plus pi by 6 hay là hiện ta negative đó này mà sẽ square khá nên positive level thôi negative number po khác với mỗi phát lâu này là value hắn đã thập một phút này ở sao lúc kia mình gặp phải là what cái tiền cái cosec 5 pi by 6 đó cái tiền cái này là ta value cái này là cho cái này là akan thì sản xuấtตัวnày cosec 6 pi minus pi này cho chú cosec of pi minus pi by 6 này pi này cho tiền này là minus sản xuất lên rồi cosec positive cái điểm rất han ổn thà em nói thì thiềm lộ hay nể các những lộ mà ở chỗ number 6 nó thể hiện en tay là question thì tiền hàng cái ta này thì in formula này cần mình đăng thi hàng ngày của ngay ta này left hand side ta bị trâu right hand side ta x plus y ta này cho nên a form hiện là cos a cos b minus sin a sin b khá những cái là ruồi này so bằng chân thì cos a plus b tiếp khá ngay đó này so ta hiện là bằng cái ta 7 cái bộ question in input là in formula này cần phải là pi by 4 hi above ngay này đó đang rất tấn formula này số a plus b formula với hai cần bằng là chắn tấn pi by 4 khá 1 này bố mấy rồi này number 8 có tất tiền sang ngay đó cos pi plus x ta cos pi plus x số exam này minus cos x đó của trên căn khăn sẽ cũng là pi plus x nên rất hard của trên tạo mong negative phần cos of minus x số minus x này kan chọn cos x ba ngày tốc hẳn ta này chọn số minus x này chọn fourth của trên tạo mà fourth của trên chọn cos cả positive pi minus x số second của trên ta pi by 2 plus x hay có second của trên tạo mà pi by 2 này kan chọn cos khá sin này chẳng sin x này negative sign này đó này chọn số cos cả second của trên tạo chọn negative càng không khác mà chọn cái điểm rất thẳng ta này ta point in đây là thì khi cần này ăn chi hậu khăn cái trong level của tôi này mà assignment khác chọn next step to chú code anh in belangai đó là ta hiện cos mà hiểu mà chọn code khác
cos pi sin na han kan ti chang le nga chu ni deuh mai ni kan le khop kha nia tel kwal le ti be mai mai ni a formula hi tian a chan hai om sa vek thawa thiam lo bik in nei kha chuan in min ron zot le ula chuan kan ti ton ni atlang pui zor zor hi kan khoya a formula tin ha voi khat thau mang ani ang deuh het kha ni a formula man na kha hon show off ni pa ken ka khia chuan formula hi a man zong zong te nge man thrin ha zel chewa chu bang chuan in he formula ka mang ti en ti nan tla ne ta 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 tiang zel khan ka la chu bang chuan in a har sil tu lo to ngai la heng hi chu problem hi chu chaw em hi ngai khom me nang mani kha ham chu ula thiam lo nei kha chuan ron zot fe su a ngai pon ni se ka ron soi ron soi non mai lo na har sa lem lawa a kha tu na hen in zo hun ani exam don kar tiang chi ve kha chuan in zo chi to lo ma tu nan home quarantine kan ni me ka man nai ta kan ya song song ron zot fo ula home quarantine na zo to kha chuan in ke po kha office a han kan te ngai nga ma ka free em to lo mấy theo cho bạn cho nên giờ vài thằng tu này hiện trăng em là rõ nó tới thằng nó rõ treo treo là thì cái hôn tiền tấm tổ là wa tụ thu sắm cho mình sẽ crash course tới hàng trăm về là trả hồng đi ôm mà cho hôn in là serious là wa cho bạn cho nắng mà đi khai in lắm bằng nắng mà đi khai như là crash course là cái tuôn car lâu ôm tour chung vel te chu thei pa top in han zero ula car thum han zero ula chuan a top car kha chu tlem a relax to nan phang tat ula ka tia a top car kha chu le kha zero vak to lo na car ni thei se chuan tu na hian in thiam tu song song thiam ula silba chan ve kha thiam tu ma tara hemi zo hian in nghe kan ti don ka lawa sequences in series mo kan ti ka nga chuan a dang khat chắc ta du bi khéo này khat choin du le lo soi ula heng ho zong zong he ti kan lo chok phik ula thiam lo bi kham chuan mun lo khilanga chuan kham ho ka kan ti to na ni a formula man hi tan na ram chiang ze la ka chaw phuk kham hai don mo ka te kan en chiang the nen soi fia tu hi ka mu chi la wa ka lo chok mun deuh het to i chu chiang lom kan ti mai thina chu in tan khan lo chiang lo ve the cho vàng chuan chiang lo lai kha chuan in min lo hrilh dawt nia ti khan in an zir le hot ula in thiam lo lai kha chu min ron zot pop dawt nia voin tan chuan du to hot